đầu này là nó có thể chức năng là nó gật gù được nha. Nó có 3 góc gật gù. Cái đầu này nó có thể xoay 180 độ. Phần tay cầm này anh có thể anh nối dài ngắn để phù hợp với lại cái phần của anh. Còn khi bóp này nó có một cái chốt an toàn, anh phải bấm đây rồi anh mới nó mới quay. Cái phần lưỡi này á thì nó sẽ tự bung ra, còn khi anh sử dụng á nó có một cái banh cước ở trong này. Mình bấm nút này để mình thu ngắn lại. Cái này nó cắt kém là do cái cước này cái cũ nó hơi căng á. Anh có thể anh cắt, anh kéo dài ra, anh bỏ để anh sử dụng cái đoạn cước mới nha. Ok.